lovely. Xin chào. Yeah, xin chào. Chào Xuyên. Hôm nay gặp lại nhiều. Am I audible? Yes, very clear. Very clear? Okay. Yeah. Pooja, I need 20 seconds. I need to pick up a paper that I prepared. So I'll be right back. Take your time. Hi, Pooja. I'm back. Shall we begin? It's 1 minute to 3. So let's begin in 1 minute. Okay? You're muted. Yes, we'll start in a minute. Mọi người đợi một chút xíu ha. Mình chuẩn bị bắt đầu rồi, đúng 3 giờ mình sẽ bắt đầu ha. Hôm nay rất là vui được biết là hội thảo kể chuyện của mình được rất nhiều người quan tâm, và chắc là cho Phụng thay mặt VMC tự giới thiệu chút xíu ha. Phụng sẽ là người dịch cho cô và cho tất cả mọi người trong hội thảo này. Phụng là đồng sáng lập của VMC và cũng là người hỗ trợ dịch thuật cho rất nhiều những khóa học Montessori của VMC cũng như là hội thảo do VMC tổ chức. Và Phụng đã có duyên được gặp cô Pooja ở Ấn Độ khi mà tụi mình đi qua bên Ấn Độ để mà quan sát môi trường Montessori ở bên đó. Và chắc cách đây cũng phải 3 năm rồi đó. Gặp cô chắc cũng phải cách đây 3 năm rồi. Và hôm nay mới có một cái duyên có thể kết nối với cô để mà mình tổ chức một cái hội thảo về kể chuyện, mà tụi mình hy vọng rằng là trong cái bối cảnh của Việt Nam, của nhiều nơi trên thế giới, mình bị với những cái ảnh hưởng của dịch bệnh đó, thì mình dành thời gian rất là nhiều ở nhà cùng với nhau trong gia đình. Thì tụi mình nghĩ rằng là cái chủ đề kể chuyện, hay cái việc mà mình cùng dành thời gian để mình trò chuyện, mình kể chuyện với con sẽ là một cái hoạt động rất là có ý nghĩa để mà mọi người có thể gắn kết lại với nhau, cũng như là mình có thể truyền cảm hứng cho trẻ, mình có thể cùng trẻ trải nghiệm những cái điều của cuộc sống thông qua những cái câu chuyện rất là đơn giản như vậy ha. Thì hôm nay cũng rất là vui khi thấy có rất là nhiều bạn học ngày xưa của Phụng, các bạn đã học các chương trình đào tạo về Montessori của VMC. Rất là vui được gặp lại mọi người ha. Và bây giờ thì mình xin được phép mời cô để mà bắt đầu chương trình hội thảo của mình. Yes, Pooja, I just had a few words to introduce myself as translator, as well as a little bit about you, that we met in India, and I think a few years back, and it's our pleasure to have you today to organize this workshop for all of us. Thank you. Thank you so much. Recording in progress.
So, as Fung has already introduced me, my name is Pooja, and I started my career in teaching 20 years ago. Ừ. And since then, I have been teaching. And one of the things I learned as a part of my teaching journey is that storytelling is one of the most beautiful ways to bond with children. Ừ. Ok. Thì cảm ơn Phụng đã kéo giới thiệu vài lời về tôi ha. Thì xin giới thiệu với tất cả các bạn, tôi tên là một lần nữa tôi tên là Pooja ha. Thì tôi đã làm cái công việc dạy học, làm cái nghề giảng dạy này khoảng được hơn 20 năm rồi, và trong cái quá trình mà tôi thực hiện công việc giảng dạy và giáo dục cùng với trẻ thì tôi nhận ra rằng là cái việc kể chuyện là một trong những cái cách rất là đẹp, rất là tuyệt vời để mà chúng ta có thể tạo ra được cái sự kết nối với những học sinh của chúng ta, những đứa trẻ của chúng ta. And storytelling also is one of the most beautiful ways where two people come together. And today I'm very happy that myself, Pooja from India, is meeting lots and lots of friends from Vietnam. And it's a lovely way of two nations that come together over storytelling to become friends. Và tôi cũng nhận ra rằng là kể chuyện là một cái cách rất là tuyệt vời để mà gắn kết hai con người, hai tâm hồn lại với nhau. Và hôm nay tôi cảm thấy rất là may mắn khi bản thân tôi, Pooja, được có cơ hội gắn kết với tất cả các bạn ở Việt Nam, hai quốc gia, những con người từ hai quốc gia khác nhau có thể gắn kết với nhau thông qua những câu chuyện cùng với nhau. And before I give you more details about storytelling, I would like to tell you a small story. Trước khi mình đi nói về cái việc là mình phải kể chuyện như thế nào thì mình hãy bắt đầu bằng một câu chuyện ha. Tôi muốn kể cho các bạn nghe một câu chuyện nhỏ nhỏ. So long time ago in Africa, there was a small village. Ngày xưa ở châu Phi có một ngôi làng nhỏ. And in this village, there was no electricity for a long time. Và trong ngôi làng này người ta không có điện trong một thời gian rất là dài. And one day, they got electricity and technology improved, and this village received electricity. Và cho đến một ngày nọ thì ngôi làng này nhận được có được những cái công nghệ đủ để mà họ bắt đầu có điện và sử dụng điện trong cuộc sống của mình. And this news went to all parts of the world. The news about this little village in Africa receiving electricity was a news that went all around the world. Và cái tin này nó lan truyền đi cả thế giới luôn, bởi vì có một ngôi làng rất là nhỏ ở châu Phi mà bắt đầu có điện để sử dụng, thì đây là một cái tin tức gì đó nó rất là nó được lan truyền cả thế giới, rất nhiều người biết đến cái điều này. And there was a TV salesman in America who read this news about the village receiving electricity, and he wanted to visit this village, and he wanted to see if he can sell TVs to this village, televisions. Và có một người này là một người đàn ông chuyên bán tivi, và ông này sống ở Mỹ, thì ông cũng biết đến cái tin rằng là có một ngôi làng nhỏ ở châu Phi kìa, họ đã có điện, họ sử dụng rồi. Cho nên là ông này, ông nghĩ rằng là vậy thì ông muốn đến đó một chuyến để mà xem nó như thế nào, và để xem ông có bán được những cái tivi cho cái nơi này hay không. So this man, this TV salesman, he took two of his TVs and he
traveled all the way to this little village in Africa. Và ông này ông bắt đầu thu dọn hành trang của mình, đó là 2 chiếc tivi, và ông đi đến tận cái ngôi làng nhỏ đó ở châu Phi. And one evening, he watched all the people, all the villagers of this village, and he saw what they do every day from morning till night. What is it that these villagers do? And he was observing them. Và khi mà ông này ông đến đó thì ông dành thời gian nguyên cả một cái ngày từ sáng cho đến chiều tối để ông quan sát xem rằng là một cái ngày bình thường của những cái người dân trong cái ngôi làng này là họ làm cái gì đây. So the villagers would get up in the morning and they would have a little breakfast and they would go to the fields to work and they would work till evening. Ừ. And in the evening, the villagers would come back home after a hard day's work. Ừ. Thì từ sáng sớm thì những người dân trong làng á, sau khi mà họ ăn một cái bữa sáng nhẹ của họ thì họ bắt đầu đi ra đồng để làm việc, và họ làm việc từ buổi sáng cho đến chiều tối, và chiều tối thì họ mới bắt đầu trở về nhà sau một cái ngày làm việc rất là vất vả. And once they all came back home in the evening, they would meet under a big acacia tree. There was a big tree in that village, and all the elders of the village, the young children of the village, all of them would go and sit under the acacia tree. Do I need to translate the name of the tree, because I'm not sure what is the name of the tree? You can just say tree form. A big Just tree. a big Like tree. a big tree. So you A big tree. So in the evening when they get back home, then they will all gather under that tree. Yes. Và cái buổi chiều tối khi những người dân làng này trở về cái nơi ở của mình thì họ bắt đầu quây quần ở bên nhau, tất cả mọi người, già trẻ lớn bé, nam hay nữ, họ bắt đầu quây quần bên nhau dưới một cái cây rất là lớn ở trong cái ngôi làng đó. And once they would meet, gather under the tree, an old storyteller would come and tell them stories. And throughout the evening, he would tell them stories and they would have fun. The children would laugh and giggle. The elders would share their stories. So the whole evening would go in listening to stories. Vậy thì khi mà dân làng quây quần ở đây thì điều gì xảy ra? Thì có một cái người, thời gian là 15 giờ 11. Có một cái người giống như là cái người một cái người bô lão ở cái ngôi làng đó, và cái người này chuyên kể những cái câu chuyện. Thì khi cả những cái người dân trong làng quây quần ở bên nhau á, thì cái người kể chuyện này lại đến đó và kể cho tất cả mọi người nghe những cái câu chuyện, và họ chia sẻ những cái câu chuyện đó cùng với nhau. Những em nhỏ thì sẽ vừa nghe kể chuyện vừa có thể cười nói cùng với nhau, còn những người lớn thì tiếp tục chia sẻ những cái câu chuyện với nhau như vậy. Và đó là cái cách mà họ dành thời gian của một cái buổi tối cùng với nhau sau một cái ngày làm việc rất là vất vả. And after listening to the stories, the villagers would go back home and cook a meal and eat the meal and go to bed. Và sau khi nghe kể chuyện thì những người dân làng này họ lại quay trở về cái tổ ấm của mình, đúng không ạ? Cái ngôi nhà của mình, để họ bắt đầu chuẩn bị cho buổi tối, và sau đó họ sẽ ăn bữa tối và sau đó là họ đi ngủ. The TV salesman, he observed them for a few days. So every day the villagers would get up in the morning, have breakfast, go to the fields to work, and in the evening they would come and gather under the tree, share stories, go back home, rest, and continue the same thing day after day. Và đó là cái điều mà cái người bán TV ổng quan sát thấy hàng ngày khi mà
khi mà ông này dành vài ngày để mà quan sát tất cả những người dân trong làng để xem một cái ngày bình thường của những người dân này sẽ trải qua như thế nào, thì chỉ đơn giản là buổi sáng sớm thức dậy ăn sáng, ra đồng làm việc cho đến chiều tối về quây quần với nhau nghe kể chuyện, sau đó And the về TV nhà nghỉ ngơi, đúng không ạ? and the TV salesman, he thought, I think I should catch hold of them in the evening and tell them, show them the TV. I will show them the TV. So that in the evenings, they don't have to go and sit under the tree. They can come and see the TV. Thì cái ông bán tivi này ông mới nghĩ rằng là ok, vậy thì mình sẽ đợi đến buổi chiều tối khi tất cả mọi người đi làm về, mình sẽ cho mọi người xem một cái chiếc tivi nó là như thế nào. Mọi người không có cần đến bên chỗ cái cây để mà nghe kể chuyện nữa, mà mọi người sẽ đến chỗ của ổng để xem chiếc tivi của ổng. So one evening, the TV salesman, he met two villagers and he called them. He said, come here, I want to show you something. And the TV salesman, he took the two villagers to his house and he switched on the TV. Thì một buổi chiều tối nọ thì cái ông bán tivi này ổng mới đón hai cái người dân làng. Sau khi mà họ đi làm về, ổng gặp hai người và ổng kêu tôi có cái này hay lắm rồi, tôi muốn chỉ cho anh chị xem, anh chị hãy về cái chỗ của tôi đi. Và ổng dẫn hai cái người trong làng này về cái nhà của ổng, và ổng bật tivi lên cho họ xem. And the minute he switched on the TV, colorful images came on the screen. And the villagers were very excited. They saw such wonderful images of mountains, of faraway places, of rivers, of beautiful fishes. And the TV salesman, he said, this is what a TV can show you. It can show you around the world. Và khi mà hai cái người trong làng này về đến cái nơi của ông bán tivi, ông bật cái tivi lên, và hai cái người này mới bắt đầu thấy là wow, quá trời những cái hình ảnh thật là mới lạ, những cái dãy núi, những con sông, những con cá với rất là nhiều những cái màu sắc khác nhau, những cái nơi rất là lạ mà họ chưa nhìn thấy bao giờ. Họ cảm thấy rất là ngỡ ngàng với những cái hình ảnh mà họ thấy được trong cái tivi đó. Thì cái ông bán tivi này lúc này ông mới nói rằng là đây là cái điều mà một chiếc tivi có thể cho chúng ta thấy. Chiếc tivi có thể cho chúng ta thấy cả thế giới, đúng không ạ? So the TV salesman said, you don't have to go to your tree anymore. You don't have to go and sit under the tree anymore. And you don't have to listen to the same old stories that your storyteller tells you. Come, I will show you new movies every day on TV. I will show you new images on TV, colorful images of faraway places. Và ông tivi này ông nói tiếp rằng là cho nên là mỗi ngày á, các anh chị không có cần phải đến cái gốc cây đó để nghe những cái câu chuyện mà kể đi kể lại hết ngày này qua ngày khác đâu. Hãy đến đây, tôi sẽ cho các anh chị xem tivi. Anh chị sẽ được thấy rất là nhiều những cái bộ phim khác nhau, rất là nhiều những cái hình ảnh khác nhau, cho các anh chị thấy cả cái thế giới này rất là nhiều điều mới lạ. And he said, I will gift these two TVs to you. And he gave one TV to one villager and he gave another TV to another villager. And he said, go and watch from your homes from now on. And he knew that the minute they start watching the TV, they will start getting addicted to the TV. And soon, everyone in the village would want a TV for themselves. Thì ông này ổng cũng hay lắm. Cái ông bán tivi này nè, sau đó là ổng cho mỗi người một chiếc tivi. Ổng mang 2 cái tivi đến, đúng không ạ? Mọi người nhớ không? Thì ổng cho
hai cái người mà đến xem tivi ở nơi của ổng, mỗi người sẽ được nhận một chiếc, và ổng bảo rằng là anh chị hãy mang chiếc tivi này về nhà của mình và xem tại nhà của mình đi, không có cần đến cái cây đó để mà nghe kể chuyện để làm gì đâu. Và trong đầu ổng nghĩ rằng là ổng biết rằng là khi mà người ta đã bắt đầu xem tivi rồi thì người ta sẽ bị nghiện, và khi những cái người xung quanh thấy được hai cái người này có những cái chiếc tivi như vậy, có những cái thứ hay ho như vậy, thì những người xung quanh cũng sẽ muốn có những cái chiếc tivi cho chính cái ngôi nhà của họ, cho chính bản thân họ. So the TV salesman knew that once people get addicted to the TV, he can come back again after 2-3 months, and then everybody would buy a TV from him and he could make a lots of money. Và ổng nghĩ rằng là để sao để mọi người biết tivi là gì, bắt đầu xem và bắt đầu rất là thích tivi rồi ấy, thì sau khoảng 2-3 tháng nữa ổng sẽ quay lại nơi này nữa, và ổng sẽ có thể bán được rất là nhiều tivi nữa cho những người xung quanh, bởi vì ai cũng sẽ muốn có một chiếc tivi, đúng không? And the TV salesman went back to his country, America, from where he had come. And here, back in the little African village, people started watching the TV. Dạ. Và cái ông này thế là ổng đi quay trở về lại nước Mỹ, cái nơi mà ổng đến, đúng không ạ? Và đúng là ở châu Phi, cái ngôi làng nhỏ đó, người ta cũng bắt đầu xem tivi rồi đó. Yes. After many days, after many months, the TV salesman said, "Let me go and see what's happening in the village. Because if they are watching TV, then it's the right time for me to bring lot more television sets to this village and to sell them." So after 2 months, he came back to the village to see what was happening in the village. Thì cái ông bán tivi này, ổng nghĩ rằng là sau khi mọi người xem tivi, mọi người sẽ nghiện, và để sau một khoảng thời gian thì ổng sẽ quay lại và ổng có thể bán thêm nhiều tivi nữa. Và 2 tháng sau, ông quyết định rằng là ông sẽ quay về châu Phi và nghĩ rằng là mình có thể bán được rất là nhiều tivi cho những cái người dân ở cái ngôi làng này. And when the man came back, he saw that the villagers, in the morning, they got up, they had their breakfast, they went to the fields, and in the evening, they again went back to the same old tree and they sat there and listening to their storyteller. Lần này khi mà ổng quay lại thì ổng lại chứng kiến một cái cảnh tượng rằng là những người dân làng sáng sớm vẫn đi làm cho đến chiều tối khi đi làm về thì lại làm gì ạ? Lại quay quần ở bên dưới cái gốc cây đó để mà nghe kể chuyện. So he was wondering what happened to the 2 TVs that he had gifted to the villagers, and he looked around the village. And he saw the 2 TVs were kept under a old tree, and there was a lot of dust that had gathered on the 2 TVs. It was not used in a long time. Và ổng tự hỏi rằng là cái chuyện gì đã xảy ra với hai cái tivi mà ổng đã tặng cho hai cái người dân làng ở đây. Và ổng nhìn xung quanh cái ngôi làng, ổng tìm kiếm cái tivi của ổng, và ổng thấy là cái tivi của ổng bị chất ở bên dưới rất là nhiều những cái đồ đạc khác ở dưới một cái cây, và nó đóng một cái lớp bụi rất là dày bởi vì không ai sử dụng nó hết. So the TV salesman, he identified the 2 villagers to whom he had gifted the TV, and he went to meet the 2 villagers. Và ông bắt đầu đi tìm hai cái người mà ông đã tặng hai cái tivi đó, đi gặp hai người đó để nói chuyện. And he asked them, "Hello, do you remember me? You remember that I gifted you 2 television sets?" Then the villagers said, "Ha ha ha, we remember the televisions." Xong ông này tìm đến hai cái người dân làng đó và nói rằng là chào anh chị, xin chào, anh chị có nhớ tôi không? Ngày xưa là tôi tặng cho anh chị hai cái chiếc tivi đó, nhớ không? Thì hai người dân làng này mới đáp lại rằng là
Ha ha ha, tôi nhớ rồi, tôi nhớ hai cái chiếc tivi đó nè. Huh. So are you not watching the TV? Why have you put it under the tree here? It is gathering dust. Don't you like the TV? Don't you like the wonderful images that it shows? It's such a colorful storyteller. The TV is a very colorful storyteller. Did you not like the TV? Asked the TV salesman. Và các ông này hỏi rằng là ủa, sao hai anh chị không có coi tivi hả, không có thích cái tivi hả, tại sao lại để cái tivi nó ngay ở cái dưới gốc cây này rồi để nó đóng bụi dày như vậy, không có sử dụng nó hay sao? Tôi thấy là cái tivi nó kể những cái câu chuyện rất là nhiều màu sắc, mà những câu chuyện rất là hay và nhiều màu sắc, mà anh chị không thích hay sao? And the two villagers, they replied, no, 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 no. Your storyteller is very nice, very colorful. It has lots of music. It has wonderful things to show us from all around the world. But there was one problem. Và hai người dân làng này nói tiếp, không không không, cái tivi của cái người kể chuyện của ông á, cái tivi của ông á rất là hay, rất là thú vị, nhiều màu sắc, nhiều âm thanh, cho chúng tôi thấy rất là nhiều điều ở của thế giới, nhưng mà nó bị thiếu một điều. So the TV salesman asked, really? What was the problem? Và các ông bán tivi ông nói, ủa, thiệt vậy luôn á hả? Vậy thì vấn đề nó là cái gì? Nó bị thiếu cái gì? And the villagers replied, sir, your storyteller only tells his stories, whereas our storyteller will also listen to our stories. Và hai cái người dân làng này nói rằng là cái máy kể chuyện của ông á, nó chỉ làm một cái việc là nó kể những cái câu chuyện thôi, còn cái người kể chuyện của chúng tôi á, không chỉ là kể những cái câu chuyện mà còn nghe những cái câu chuyện mà chúng tôi kể cho họ nữa. Còn cái máy kể chuyện của ông không có làm được cái việc đó. And that's why we like our storyteller better, they said. And they said, we don't need your TV. We like our storyteller, they said. And they went back Oops. to the tree in the evenings because their storyteller not only told his stories but he listened to all their stories. Cho nên là hồi nãy cô bị đứng cái xong tự nhiên Phụng quên mất tiêu. Cho nên đó là hai người này mới nói rằng là cho nên là chúng tôi không có cần cái tivi của ông đâu, chúng tôi vẫn thích những cái người kể chuyện của chúng tôi hơn. Và thế là ngày ngày sau khi đi làm về, những người dân làng ở cái nơi đó, ở cái ngôi làng nhỏ đó, vẫn đến bên cái cây đó quay quần nghe và kể những câu chuyện cùng với nhau. So from that, the TV salesman, he went back to his country very disappointed that he could not sell any TVs to these villagers. Và cái ông bán tivi này lúc này thì như thế nào ạ? Cảm thấy rất là thất vọng. Và trong cái tâm thế thất vọng đó, ông quay trở về cái đất nước của ông, bởi vì ông không bán được cái tivi nào cả. And that is what I want to tell you all today, that when we tell stories, we don't need televisions, because storytelling is a two-way process. As I am telling you a story, I am also listening to your story. Cho nên cái thông điệp và cái ý nghĩa của cái câu chuyện, thông qua cái câu chuyện này chúng ta có thể thấy rằng là chúng ta không có cần những cái chiếc tivi để mà chúng ta kể những cái câu chuyện cho nhau nghe đâu. Cái việc kể chuyện nó là một cái quá trình tương tác từ hai phía. Chúng ta kể những câu chuyện cho nhau và chúng ta nghe những cái câu chuyện của nhau, đúng không ạ? Thank you, Phung, and thank you all for listening to that story.
Cảm ơn mọi người đã lắng nghe câu chuyện của tôi. Câu chuyện mở màn, câu chuyện mở màn của chúng ta ạ. So I will now. Did you all like the story? Yeah, đây sẽ mọi người có thích câu chuyện cô vừa kể không ạ? Cô hỏi mọi người có thích câu chuyện cô vừa kể không? Yes, it's one of my favorite stories. Đây là một And đây là một trong những cái câu chuyện mà tôi rất là thích. And in all my years of being a storyteller, I think the story is really true that storytelling, it builds bonds between two people. And when we tell stories, we are also looking at you, we are looking at your eyes, we are looking at your body expressions, and there is a deeper connect. There is a deep connection that comes with storytelling. Và trong suốt bao nhiêu năm là một cái người viết truyện và kể chuyện thì tôi thật sự cảm nhận được một cái điều rằng là kể chuyện thật sự là một cái cách để mà gắn kết hai con người, hai tâm hồn lại với nhau. Khi chúng ta kể chuyện cho nhau nghe hay khi chúng ta kể chuyện cho trẻ nghe, chúng ta không chỉ kể mà chúng ta còn kết nối với nhau bằng ánh mắt, đúng không ạ? Bằng những cái ngôn ngữ hình thể. Chúng ta kể, chúng ta nhìn nhau, chúng ta gắn kết với nhau, và đó là cái cách hai con người, hai tâm hồn của chúng ta có thể được gắn kết thông qua những cái câu chuyện. Thank you all. I am reading a lot of comments in the chat box. Thank you all so much. Cảm ơn mọi người đã chia sẻ cái suy nghĩ, cái cảm nhận của mình trên hộp chat ha. So when we choose a story, we have to choose a story that conveys four very important aspects of storytelling. So when we build a house, our foundation is very important. Like that, when we tell a story, the foundation of a story, it should rest on four important factors. Ok, bây giờ mình sẽ đi nói về cái việc kể chuyện và cái cách kể chuyện ha. Thì khi mà chúng ta kể một cái câu chuyện á, nó sẽ giống như cái việc chúng ta xây một cái ngôi nhà. Khi mà chúng ta xây một cái ngôi nhà thì chúng ta hiểu rằng là cái nền móng của cái nhà nó rất là quan trọng, đúng không ạ? Từ cái móng đó chúng ta mới có thể xây nên một ngôi nhà. Thì khi mà chúng ta kể một câu chuyện cũng như vậy, chúng ta cần phải hiểu được những cái yếu tố nền tảng, cốt lõi để mà chúng ta xây dựng và chúng ta kể một cái câu chuyện. Thì nó có 4 cái yếu tố nền tảng cốt lõi để mà chúng ta kể một câu chuyện. Thì chúng ta hãy xem 4 cái yếu tố này là cái gì. And the four very important pillars, we say, I'm not sure how houses are built in Vietnam, but I'm sure it's the same everywhere. Yeah. We have pillars. Pillars are very important when you have to build a structure. And when we have to build a story, there are four pillars which we have to build our story on. Khi mà chúng ta xây một cái nhà, ngoại trừ cái móng ra thì cái phần quan trọng để mà chúng ta tạo nên một cái kiến trúc của một ngôi nhà là gì mọi người? Có phải là những cái cột nhà không? Mọi người biết những cái cột nhà đúng không ạ? Thì đối với một câu chuyện cũng như vậy. Đối với một cái câu chuyện khi mà chúng ta kể một cái câu chuyện thì nó có 4 cái yếu tố quan trọng. Nó giống như 4 cây cột của một cái ngôi nhà, để mà từ 4 cái yếu tố này chúng ta xây dựng nên một câu chuyện. And one of the pillars is love. Our story should spread love in this world. Yếu tố đầu tiên chính là tình yêu thương. Cái câu chuyện của chúng ta làm sao phải lan tỏa được tình yêu thương cho cả thế giới này. And the second important pillar of the story is truth. We should always tell the truth in our story.
Và cái yếu tố thứ hai đó là sự thật. Trong cái câu chuyện của chúng ta, ví dụ chúng ta kể một câu chuyện nó như thế nào thì chúng ta cũng phải kể những cái sự thật thông qua những cái câu chuyện đó. And the third pillar is hope. Hope that everything will be all right very soon. Và cái yếu tố quan trọng thứ ba đó là gì ạ? Đó là hy vọng. Thông qua cái câu chuyện chúng ta phải truyền tải được cái thông điệp rằng là không lâu thôi thì mọi thứ sẽ ổn. Tất cả mọi thứ sẽ ổn trong một thời gian không lâu nữa. And the fourth pillar is a belief. I believe in something nice and I want to share it with the world. So my story should spread belief, a good belief, a positive belief to the world. Và yếu tố thứ ba đó là niềm tin. Thông qua cái câu chuyện nó cần phải cho chúng ta được một cái niềm tin và một cái niềm tin nào đó, tin vào một cái điều tốt đẹp nào đó, một cái điều tốt đẹp nào đó mà chúng ta vừa tin vừa muốn chia sẻ, lan tỏa cái niềm tin này cho thế giới của mình. So if I were to tell you a small story about, I can tell stories to highlight these values. But before that, I would like to share why is it important to tell stories? Why is it important to tell stories? Chút nữa thì tôi sẽ kể cho các bạn nghe một cái câu chuyện để mà các bạn có thể hình dung ra một cách rõ ràng hơn về 4 cái yếu tố quan trọng để làm nên một câu chuyện mà chúng ta vừa thảo luận với nhau ha. Bây giờ trước khi mà chúng ta đi làm chuyện đó thì chúng ta hãy nói với nhau một chút xíu về cái điều rằng là tại sao cái việc kể chuyện nó quan trọng, nó mang lại được cái gì cho mình. I'll be sharing a PowerPoint presentation phone and I'll tell the story. Huh? Yeah. Tôi sẽ chia sẻ một cái phần mà cô đã chuẩn bị để mà trình bày cho mọi người ha. Are you all able to see the screen? Mọi người có thấy được cái màn hình cô chia sẻ không ạ? Okay, thank you. Like I already mentioned that storytelling is very important for bonding. And why is it so important for bonding? We already mentioned that when I'm telling a story, I'm listening to your voice and I'm looking at your eyes and I'm seeing your body language, and there is my stories and when I tell my stories, you're listening to me, you're listening to all the emotions that I am trying to convey in my story, and you are experiencing all the emotions in yourself. Cái slide này chúng ta nói về tầm quan trọng của việc kể chuyện ha. Và cái điểm đầu tiên như các bạn thấy ở đây đó là bonding, đó là sự gắn kết. Bonding chính là sự gắn kết mà hồi nãy cô đã có đề cập với các bạn. Thì kể chuyện nó là một cái cách để mà chúng ta có thể gắn kết hai cái tâm hồn, hai con người lại với nhau. Not yet put I'll tell you when I finish. Và khi mà tôi kể chuyện cho các bạn nghe, tôi cũng nhìn vào ánh mắt của các bạn, tôi quan sát những cái ngôn ngữ cơ thể của các bạn, và ngược lại các bạn cũng lắng nghe tôi. Các bạn quan sát tôi, các bạn nghe giọng nói của tôi, các bạn cảm nhận được tất cả những cái cảm xúc mà tôi đang muốn truyền tải thông qua những cái câu chuyện. Và bằng một cách nào đó các bạn cũng sẽ có được những cái cảm xúc cho chính bản thân mình
qua cái việc lắng nghe những cái câu chuyện đó. And storytelling is a two-way process. When you're telling me your stories, I am listening, and it also gives me an opportunity to laugh with you, to smile with you, to be able to, shake my head and say, yes, I can relate to what you're saying. Yeah. Whereas when you're watching a TV, you're only sitting and watching. And the TV is giving me a lot of information, but emotions are not as strong. Ừ. Và như tôi có đề cập với các bạn hồi nãy, cái việc kể chuyện nó là một cái quá trình mà một cái quá trình tương tác hai chiều ha. Cái điểm thứ hai ở đây cô nói two-way process, một cái quá trình tương tác hai chiều. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là khi tôi kể cho các bạn nghe một cái câu chuyện thì các bạn lắng nghe tôi, đúng không ạ? Các bạn có thể lắng nghe tôi, các bạn có thể cười cùng với tôi, các bạn có thể gật gù để mà bày tỏ cái sự đồng cảm, bày tỏ cái sự đồng ý với những cái điều mà tôi đang kể. Còn khi mình xem tivi thì sao ạ? Xem tivi nó chỉ là một cái quá trình tiếp thu thông tin một chiều mà thôi, đúng không ạ? Mình chỉ ngồi yên một chỗ và mình coi cái tivi đó thôi. Cái những cái biểu đạt về mặt cảm xúc, về mặt tương tác chúng ta không có. You may all have experienced it because most of you are all teachers and parents. When you start telling a story to your children, saying, once upon a time there was a monkey, and your children are like, I have seen a monkey. No, no, yesterday there was a monkey in my house. No, no, I will tell you what happened. And you will have so many monkey stories. Yes. Chắc là các bạn cũng đã trải nghiệm rồi, đúng không ạ? Các bạn có thể là những người cha, người mẹ cũng như là những cái người giáo viên, các bạn đã dạy cho trẻ, các bạn kể cho trẻ nghe rất là nhiều những cái câu chuyện. Các bạn có gặp những cái tình huống rằng là khi mà các bạn bắt đầu kể một câu chuyện, mình bắt đầu nói rằng là ngày xưa trong một cái khu rừng nọ có một con khỉ, là lúc đó cái điều có thể xảy ra là gì ạ? Cái nhóm trẻ của chúng ta bắt đầu rất là hào hứng phấn khởi, bắt đầu nói chen vào, đúng không ạ? Con có thấy con khỉ rồi nè, hôm bữa con thấy con khỉ nè, không để con kể con khỉ của con ra, con hôm bữa con thấy So con that nó làm is cái này vui lắm nè. Và chúng ta bắt đầu có rất là nhiều những câu chuyện về con khỉ khác nhau, đúng không ạ? and that is why storytelling makes it so personal. Whereas in a TV, it is only showing a monkey story. And I may be laughing at it, I may be enjoying the story, but it is just a one way process. I can't tell a story back to the computer. I can't tell a story back to the mobile phone. I can't tell a story back to the television. Whereas to a storyteller, I can tell my stories. So it becomes a personal connection. Ừ. Cho nên khi mà chúng ta kể chuyện cùng với nhau, đó là một cái quá trình tương tác hai chiều như chúng ta đã từng trải nghiệm. Còn khi mà chúng ta xem tivi, thì chúng ta cũng thấy con khỉ đó, chúng ta cũng được nghe cái câu chuyện kể về cái con khỉ đó, nhưng chúng ta cũng có thể cười về những cái thông tin mà chúng ta nhận được, nhưng mà chúng ta không thể tương tác lại với cái tivi hay một cái máy tính khi chúng ta nghe những cái câu chuyện trên tivi hoặc máy tính, đúng không ạ? Còn khi chúng ta ngồi nghe và kể chuyện cùng với nhau, nó là một cái quá trình tương tác hai chiều, đúng không ạ? Chúng ta có thể nghe, chúng ta có thể cười, chúng ta có thể tương tác qua lại cùng với nhau, và nó tạo ra một cái sự gắn kết mang tính chất rất là cá nhân giữa những cái con người đó. And stories always tell the truth, but we all know that truth, though it is very good to tell the truth is also bitter. Ừ.
Và thông qua những cái câu chuyện ấy, người ta muốn nói về những cái sự thật. Nhưng mình đã biết rồi đúng không ạ? Đôi lúc sự thật nó mất lòng, đôi lúc những cái sự thật nó không dễ tiếp nhận, nó không dễ nghe, đúng không ạ? Thường nó là như vậy. Yes. And because the truth is so bitter, instead of telling the truth, we cover the truth with a story. So the story is telling the truth, but it is telling in a very sweet way. Cho nên cái chúng ta có thể làm ở đây là gì ạ? Chúng ta có thể sử dụng những cái câu chuyện để mà chúng ta làm dịu ngọt hơn những cái sự thật mà nó có thể gây mất lòng, nó có thể hơi khó nghe, khó tiếp nhận. Chúng ta có thể thông qua những câu chuyện để làm cho nó dễ đón nhận hơn, dễ chịu hơn một tí. So it's very important to tell the truth in a story. And when you tell the truth in a story, that story makes it very amusing. It makes it very entertaining. And the story stays with the person for a long, long time. Cho nên khi thông qua những cái câu chuyện để mình truyền tải sự thật á, thì những cái sự thật đó nó trở nên, đôi lúc mình có thể làm cho nó rất là thú vị, đúng không ạ? Mình có thể cười về nó, và những cái câu chuyện đó nó sẽ động lại ở trong mình trong một khoảng thời gian rất là lâu. And storytelling also helps us to put ideas into another person's head. Chúng ta đi nói đến cái điểm tiếp theo, cái điểm thứ hai ở trong cái slide cô đang trình bày, đó là câu chuyện, kể chuyện cũng là một cái cách để mà chúng ta gieo một cái ý tưởng nào đó vào trong tâm trí của người khác. And storytelling is not like a lecture where I'm just wanting to tell something and I keep telling for a long, long time. Storytelling makes it so much more interesting and so much more entertaining for the listener, that you can give the truth without making it look bitter or boring. Và mình nên nhớ ha, kể chuyện không phải là, nó không giống như một cái bài giảng. Không phải là mình cứ nói, mình cứ giảng rất là lâu, mình cứ nói, mình cứ giảng không cần biết là người ta đón nhận cái điều đó như thế nào. Không phải là như vậy. Kể chuyện nó có thể là một cái quá trình rất là thú vị. Có ai đó đang tiếng hồi nãy cô có nói về những cái hoạt động song song mà mình có thể làm cùng lúc với cái hoạt động này, đó là những cái hoạt động. So sorry, Phung. I think there was some noise. I'm so sorry about it. That's okay. Let me continue. Yeah. Câu chuyện nó phải là một cái quá trình mà nó mang đến nhiều những cái điều thú vị cho người nghe, đúng không ạ? Người ta cảm thấy phấn khởi, người ta cảm thấy người ta muốn nghe cái câu chuyện đó, và nó giúp cho cái việc truyền tải cái thông điệp của sự thật một cách nhẹ nhàng hơn, một cách dễ đón nhận hơn, đúng không ạ? Một cách thú vị hơn. Yes. And storytelling it's a bridge. It's a bridge between the past and the future. Like when I tell stories to my children about my grandmother, my children have never seen my grandmother. But if I tell my child stories about my grandmother, stories about my grandfather, my child will learn to appreciate who his ancestors were. Chúng ta đi đến cái điểm tiếp theo về nói về cái tầm quan trọng của việc kể chuyện, cái điểm thứ ba ở đây ha. Thì cái điểm thứ ba ở đây nói gì? Nói về cái việc rằng là kể chuyện nó là một cái cầu nối giữa quá khứ và tương lai. Ví dụ như khi mà chúng ta kể cho con của chúng ta
nghe một cái câu chuyện, cái câu chuyện này về cái người bà của chính bản thân mình nè, bản thân mình nè, thì con của mình chưa bao giờ được gặp bà của mình, có nghĩa là đúng không ạ? Người bà của mình, nhưng thông qua những cái câu chuyện khi mà con được nghe thì con sẽ học cái cách trân trọng và cảm kích những cái người xa xưa, những cái người là tổ tiên của mình trong gia đình của mình, những người mà thậm chí mình còn chưa bao giờ có cơ hội gặp mặt. And telling stories about our ancestors, telling stories about what my parents and my grandparents lived for, will pass on the values to our children. Và thông qua những cái câu chuyện này, những cái câu chuyện về những người thân tổ tiên trong gia đình của mình, nó giúp chúng ta có thể truyền tải những cái giá trị của gia đình từ đời này sang đời khác. Yes, good job. And stories will keep people alive for a long, long time. Sorry, you were a little bit disconnected. I didn't hear it clearly. Can you repeat? So we keep people alive in our stories. Và đây Like cũng my I got it. Và đây cũng là cái cách mà chúng ta làm. Mở cửa ra, tự mở cửa ra. Có ai đang mở tiếng mọi người ơi? Và chúng ta cũng có thể thấy rằng là thông qua những cái câu chuyện, chúng ta đang làm sống lại những cái kỷ niệm, những con người mà đã không còn ở với chúng ta nữa, đúng không ạ? Và chúng ta giúp cho họ sống động trong cuộc sống của chúng ta trong rất là nhiều năm về sau nữa. I moved on to the next slide. It builds empathy and love effortlessly. Empathy is when we understand what another person is going through. When we listen to another person's story, a story about his or her life, it helps me build kindness. It helps me build compassion towards the other person. Rồi chúng ta đi nói về cái điểm tiếp theo về tầm quan trọng của việc kể chuyện ha. Trong cái slide mới này, cái điểm mà chúng ta nói đến đó là những câu chuyện nó sẽ giúp chúng ta xây dựng được cái sự thấu cảm và tình yêu thương một cách tự nhiên, nhẹ nhàng mà chúng không cần nỗ lực quá nhiều. Khi mà chúng ta nói về sự thấu cảm có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta hiểu được một người nào đó, một người khác, họ đang phải trải qua những cái điều gì, họ đang trải nghiệm cái điều gì, chuyện gì đang xảy ra với bản thân, với chính bản thân họ đây. Và từ đó chúng ta có thể xây dựng được cái sự hiểu thấu, chúng ta có thể xây dựng được cái sự tử tế, cái sự đồng cảm với cái câu chuyện của họ, với những cái điều mà họ đang trải qua. And when we tell personal stories from our life, it helps people to understand what I value in my life. And you will be able to connect with that person because all human beings work out of love. And when you hear the other person's story, you will connect to the love that is told in the story. Và ngược lại, đúng không ạ? Chúng ta cũng có thể kể những câu chuyện của mình về bản thân mình cho những người khác. Và đây là cái cách để mà chúng ta có thể kết nối cùng với nhau, để những người khác có thể hiểu được trong cuộc sống của mình, bản thân mình cái điều gì là quan trọng với mình, những cái giá trị sống nào nó là quan trọng với mình thông qua những cái câu chuyện mà mình kể cho họ nghe. Và đây là cái cách để mà chúng ta có thể dành cho nhau tình yêu thương, cái tình yêu thương bởi vì chúng ta hiểu nhau thông qua những cái câu chuyện một cách rất là tự nhiên và nhẹ nhàng. And we all have our stories. We all have our stories of struggles. We all have stories of
how we have able to conquer fears for ourselves. We have such lovely stories to share. Our life itself is such a lovely story. And when we hear each other's stories, we we develop kindness. Trong cuộc sống của chúng ta, với tất cả mọi người hay là bản thân mình, ai cũng có những cái câu chuyện của những cái khó khăn trong cuộc sống của mình, những cái thách thức trong cuộc sống của mình, của cái việc mình đã vượt qua những cái thách thức đó như thế nào, những cái sức mạnh của chính bản thân mình, đúng không? Mà trong cuộc sống của mình thì chỉ với cuộc sống của mình thôi, chúng ta đã có rất là nhiều những cái câu chuyện khác nhau. Và chúng ta hãy kể cho nhau nghe những cái câu chuyện về bản thân để mà chúng ta có thể kết nối với nhau tốt hơn, để mà chúng ta có thể có được những cái điều tử tế với nhau. And that is why I say when we see stories of Wonder Woman, superheroes on screen, we say lovely, lovely, lovely movie, lovely story. But when I hear a personal story, like when Pooja is sharing her personal story, you know that story is true. Whereas superheroes, the story is nice, but I can't be a superhero. But when you listen to my story and I tell you that I have gone through a lot of struggle in life and I have really been very strong through all those struggles, then you will relate to my story. Ví dụ như khi mình xem phim, đúng không? Mình xem phim về những nữ anh hùng hay về những siêu anh hùng, mình xem xong mình thấy phim hay quá, nhưng mà mình không thể kết nối nhiều hơn với nó, đúng không ạ? Bởi vì những cái phim này nó không có thực. Phim là chúng ta dựng nên, nhưng khi chúng ta nghe một người nào đó, ví dụ như cô Pooja kể cái câu chuyện về cuộc sống của mình, về một cái sự kiện nào đó trong cuộc sống của cô mà cô đã vượt qua nó như thế nào, thì chúng ta có thể hiểu được, chúng ta có thể thấy được cái nỗ lực, cái sức mạnh của một con người đã vượt qua những cái thử thách trong cuộc sống ra làm sao. Và từ đó chúng ta hiểu được là những điều này là có thực, những câu chuyện này là có thực, và chúng ta cũng có thể liên hệ nó với chính cuộc sống của bản thân mình thông qua những cái câu chuyện mà chúng ta được nghe như vậy. I think I'll thank you. I think that is why we have to tell stories, and there is a way in which we tell stories. Stories can be told very plain, without much expression, uh, without much modulation in my voice. But I would like to teach you, I would like to give you a small demonstration as to how we can make storytelling very attractive for the listener, for whoever is listening to your stories, how to make the story very attractive. Nãy giờ thì mình đã nói với nhau về cái việc rằng là những cái tầm quan trọng của cái việc kể chuyện nó là gì, đúng không ạ? Và bây giờ mình hãy đi nói về cái cách kể chuyện như thế nào. Chúng ta có thể kể một cái câu chuyện một cách nó rất là nhàm chán. Cái giọng của chúng ta không có gì thay đổi, chúng ta không có những cái biểu cảm ở trên gương mặt hay là ngôn ngữ hình thể của mình. Nhưng nó không phải chỉ có thể như vậy. Hôm nay tôi muốn kể cho các bạn nghe những cái câu chuyện theo cái cách để mà các bạn thấy rằng là chúng ta có thể có những cái cách để làm cho cái câu chuyện của chúng ta nó hấp dẫn, nó cuốn hút đối với cái người nghe. Và chúng ta có thể làm gì về cái việc này ha? Phung, do they all know the story of the very hungry caterpillar? Shall I tell that story now? Shall I demonstrate? Most of them know. Let me ask. Mọi người ở đây có trẻ nhỏ, đa phần là có trẻ nhỏ, đúng không ạ? Phụng nghĩ là như vậy. Thì mọi người đã biết cái câu chuyện về chú sâu háo ăn rồi, đúng không ạ? The very hungry caterpillars. Mọi người có biết câu chuyện đó chưa? Okay, so first let me I'll do one thing. I'll just share the story on the screen,
and we will just read the story, and we will see how to make it attractive for children, how to bring interesting elements into the story. Ok, vậy thì bây giờ mình sẽ làm như thế này ha. Trước tiên cô sẽ chia sẻ cái câu chuyện lên cái màn hình để đảm bảo rằng là tất cả chúng ta sẽ biết câu chuyện này nó là cái câu chuyện gì. Và sau đó cô sẽ cho chúng ta thấy cái cách chúng ta có thể làm cái gì hơn để mà chúng ta có thể làm câu chuyện này nó hứng thú hơn, nó cuốn hút hơn đối với trẻ nhỏ của chúng ta ha. Được không ạ? Okay, so this is the story of a very hungry caterpillar. Pooja, how you And want it me was to... written by... Pooja? No, I will just... Yes. You want me... why don't you go through the whole thing in English, and then I'll go through the whole thing in Vietnamese. I have the Vietnamese version with me. Or you want to do it one by one? I think I'll first do the English. Yeah. And then you can do the Vietnamese. Okay, yeah, let's do it. So that there's a flow. Okay. And shall I start? Yes, please. Yes. The very hungry caterpillar. First, I'm just going to read the story for you all. So just read the story along with me. In the light of the moon, a little egg lay on a leaf. One Sunday morning, the warm sun came up, and pop! Out of the egg came a tiny and very hungry caterpillar. He started to look for some food. On Monday, he ate through one apple, but he was still hungry. On Tuesday, he ate through two pears, but he was still hungry. On Wednesday, he ate through 3 plums, but he was still hungry. On Thursday, he ate through 4 strawberries, but he was still hungry. On Friday, he ate through 5 oranges, but he was still hungry. On Saturday, he ate through 1 piece of chocolate cake, 1 ice cream cone, 1 pickle, 1 slice of Swiss cheese, 1 slice of salami, 1 lollipop, 1 piece of cherry pie, 1 sausage, 1 cupcake, and 1 slice of watermelon. The next day was Sunday again. The caterpillar ate through 1 nice green leaf, and after he felt much better. I think I missed something. Just a minute. I think I missed reading one line here. That night, after he ate all this, he had a stomachache. The next day was Sunday again, and the caterpillar ate through 1 nice green leaf, and after that he felt much better. Now he wasn't hungry anymore, and he wasn't a little caterpillar anymore. He was a big, fat caterpillar. He built a small house called a cocoon around himself. He stayed inside for more than 2 weeks. Then he nibbled a hole in the cocoon, pushed his way out, and he was a beautiful butterfly. Thank you. Yes, Phong, you can read it in Vietnamese now.
But I think I might have to share the screen. Puja, there's a comment from a participant saying that we didn't read the name of the author, but I heard that you did it. But at that time, I was saying something, so maybe some people didn't hear it. But we So, yeah, sorry. I think I did read his name, but in case I have not, I'm very sorry about it. And I also wanted to say a few words about the author and Eric Carl. He's no more with us. He passed away just a few days back, a couple of months back. He's one of the most beautiful children's writer, and he has written many books for children. Hmm. Yeah. Yes, sorry to hear that. I love his books. I always read his books for my children. Okay. Ok, bây giờ Phụng sẽ đọc lại cái chuyện này bằng tiếng Việt ha. Như cô nói thì lúc đầu mình sẽ đọc thôi, và sau đó mình sẽ thảo luận với nhau về cái việc rằng mình có thể làm cái gì khác để mà câu chuyện của mình nó cuốn hút hơn đối với trẻ nhỏ ha. Mọi người đợi chút xíu, Phụng sẽ chia sẻ cái màn hình. I'll share my screen. Thank you. Yeah. Mọi người có thấy được cái màn hình của Phụng chưa ạ? Did you see my screen? Yes. Ok. Ok, Phụng sẽ đọc cái câu chuyện này bằng tiếng Việt ha. Hôm nay chúng ta sẽ nghe một cái câu chuyện có tên là Chú Sâu Háu Ăn. Tác giả là Erica ha. Dưới ánh trăng có một quả trứng nhỏ nằm gọn trên một chiếc lá. Đợi chút xíu. Vào một buổi sáng chủ nhật, khi ánh nắng ấm áp xuất hiện, tách, quả trứng vỡ đôi và một chú sâu nhỏ chui ra. Chú rất đói. Chú bắt đầu bò đi tìm kiếm thức ăn. Thứ hai, chú ăn xuyên qua một quả táo, nhưng chú vẫn còn đói. Thứ ba, chú ăn xuyên qua 2 quả lê, nhưng mà chú vẫn còn đói. Thứ tư, chú ăn xuyên qua 3 quả mận, nhưng chú vẫn thấy ôi sao mà đói. Thứ năm, chú ăn xuyên qua 4 quả dâu tây, nhưng sao vẫn chẳng thấy no gì thế này. Thứ sáu, chú ăn xuyên qua 5 quả cam, nhưng chú vẫn đói cồn cào. Thứ bảy, chú ăn xuyên qua một miếng bánh sô-cô-la, một chiếc kem ốc quế, một quả dưa chuột muối, một lát phô mai Thụy Sĩ, một lát xúc xích salami, một chiếc kẹo mút, một chiếc bánh anh đào, một cái xúc xích, một cái bánh cupcake và một miếng dưa hấu. Đêm hôm đó, chú đã bị đau bụng. Ngày tiếp theo lại là chủ nhật, chú ăn xuyên qua một chiếc lá tươi ngon. Sau đó, chú cảm thấy đỡ hơn nhiều. Bây giờ, chú không còn đói nữa và chú cũng không còn là một chú sâu bé nhỏ nữa. Chú đã trở thành một chú sâu to béo. Chú xây một ngôi nhà nhỏ được gọi là kén. Bao quanh mình, chú nằm trong kén khoảng hơn 2 tuần. Sau đó chú đục một cái lỗ trên kén để chui ra. Và chú đã thành một chú bướm xinh đẹp. Yeah. Okay. Thì hồi nãy cô có chia sẻ một vài thông tin về tác giả Erica. Ông là một người được biết đến như là một cái người có rất là nhiều những câu chuyện, một tác giả viết chuyện rất là nổi tiếng cho trẻ nhỏ ha. Nhưng mà có một cái tin buồn là cách đây khoảng vài tháng thì ông đã qua đời. Ông đã qua đời, ông không còn ở trên thế giới này cùng chúng ta nữa, thì chúng ta cảm thấy rất là làm tiếc về điều này. Yes, Pooja? Yeah. Thank you. Thank you, Phụng.
So when we read the story, okay, so we all know the story, but story reading is different from story telling. When you're reading a story, you're just reading the same lines as what the author has written, and you're reading the same words as what the author has written. But in a storytelling, you use the story that the author has written, but you adapt it, you change it, and you use it the way you like to narrate it. Khi hồi nãy chúng ta vừa làm gì ạ? Chúng ta vừa đọc một cái câu chuyện. Khi mà chúng ta đọc một cái câu chuyện, nó khác với cái việc chúng ta kể một cái câu chuyện. Khi chúng ta đọc một cái câu chuyện có nghĩa rằng là người tác giả của câu chuyện đó viết gì thì chúng ta đọc đó, đúng không ạ? Từng từ từng chữ, từng câu một chúng ta đọc giống y chang cái cách mà nó được viết. Còn khi mà chúng ta kể một cái câu chuyện có nghĩa là gì? Có nghĩa rằng là chúng ta sử dụng cái câu chuyện đã được tạo ra, chúng ta kể lại theo cái cách của mình. Chúng ta có những cái sự điều chỉnh, chúng ta có những cái sự thay đổi, và chúng ta kể cái câu chuyện đó theo cái cách mà chúng ta muốn kể. So let's say I am a teacher and I go to my storytelling session and I want to share the story of the hungry caterpillar with my children. Now, children come with a lot of energy and they can't sit in one place like the way you and I are sitting right now. They are full of energy. And to bring children to one place and to get their attention, we can start with a small song or movement. Vậy thì bây giờ hãy nói về cái việc chúng ta kể chuyện cho trẻ nhỏ như thế nào. Mình có thể hình dung rằng là mình sắp đến một cái nơi và ở đó có nhiều trẻ. Tôi sắp đến một cái nơi, tôi bắt đầu kể chuyện cho trẻ nghe. Và mình thấy rằng những đứa trẻ đang đến với chúng ta, trẻ có rất là nhiều năng lượng và rất là nhiều những cái sự hào hứng, đúng không ạ? Vậy thì làm sao để mà chúng ta, đầu tiên chúng ta có thể giúp cho trẻ gọi là bình ổn lại để mà bắt đầu có cái sự chú ý và cái câu chuyện mà chúng ta sắp kể cho trẻ nghe đây. Thì thường cái việc đầu tiên chúng ta có thể làm trước khi mà chúng ta kể một câu chuyện đó là chúng ta có thể bắt đầu. So now I'm going to teach you a small song. You can just do some actions along with me, and these are called warm-up exercises, warm-up songs. Bây giờ tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái bài hát được gọi một cái bài hát để mà chúng ta khởi động cùng với trẻ ha. Khi mà các bạn nghe cái bài hát này thì các bạn cũng có thể sử dụng những cái, làm theo những cái sử dụng những cái ngôn ngữ hình thể của mình cùng với tôi ha. Okay, so can we all shake our hands? Yeah, shake. Yeah. So when I'm going to sing, you just do the actions along with me, okay? So right now we are all sitting, but in the class, when you go into your class with the children, ask them to get up and do the actions with you, okay? Shake, shake, shake your sillies out, shake, shake, shake your sillies out, shake, shake, shake your sillies out, wiggle your waggles away, wiggle your waggles away. Come on, clap, clap, clap your crazies out, clap, clap, clap your crazies out, clap, clap, clap your crazies out, wiggle your waggles away. Come on, twist, twist, twist your troubles out, twist, twist, twist your troubles out, twist, twist, twist your troubles out, wiggle your waggles away. So you can get them to do jogging, yeah? We can all jog, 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 jog your jitters out, jog, jog, jog your jitters out, jog, jog, jog your jitters out, wiggle your waggles away, wiggle your waggles away.
Thank you. Cảm So ơn tất cả mọi người ha. you can Let me get them. let me translate what you said earlier. Thì trong cái tình huống thực tế, khi mọi người đến cái nơi, trước khi mọi người kể chuyện cho trẻ thì mọi người có thể hát những cái bài hát khởi động như vậy cùng với trẻ. Mình hãy mời trẻ đứng lên và làm theo những cái có những cái động tác, có những cái hoạt động giống như hồi nãy cô làm với mình ha. Ở đây thì mình ngồi mình làm theo thôi, nhưng mà trên thực tế mình hãy mời trẻ đứng dậy, đúng không ạ? Làm rất là nhiều cái động tác như vậy để mà mình khởi động cùng với trẻ trước khi mình kể một cái câu chuyện. And They asked what is the name of this song. I will give you the reference. It's called in the Google. There is on YouTube you can find the learning station. Can I put it down here for you? Yeah, you can put in the chat box. Yeah, there are some very nice, lovely songs on the learning station. The Thì mọi learning người có thể vào cái kênh YouTube ha. Cái kênh YouTube mọi người đánh vào cái mục tìm kiếm, mọi người tìm cái The Learning Station. And even in Google, if you want to search for anything that you want about children, it will give you a lot of songs and dance movements. And Like, you can use anything, like you can just use, for children, they just love rhythm and music. yeah, like the action songs, like some action songs, like where they can do a lot of things with the song and the music. Yeah, like I can teach you just one more. You can do one more with me. Okay, I want you to tap on your laps, okay? Hey Ram Sim San, hey Ram Sim San, gully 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 Ram Sim San, hey Ram Sim San, hey Ram Sim San, gully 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 Ram Sim San, oh ragi, gully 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 Ram Sim San. If you want to be a Ramson master, you gotta go a little faster. Hey Ramsim San, hey Ramsim San, gully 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 Ramsim San, oh ragi, gully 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 Ramsim San. If you want to be a Ramson master, you gotta go a little faster. Hey Ramsim San, hey Ramsim San, gully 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 Ramsim San, oh ragi, gully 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 Ramsim San. If you want to be a Ramson master, you gotta go a little faster. Hey Ramson San, hey Ramson San, gully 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 Ramson San. Okay, like that, you increase the speed for your children. And finally, you have to make them really tired. Yes. Cô vừa trình bày cho mình một cái bài hát khác mà chúng ta có thể làm với trẻ. Thì các bạn có thể tìm kiếm rất là nhiều những cái bài hát vận động như vậy ở trên YouTube ha. Và như cái bài hát mà cô vừa mới trình bày cho chúng ta thấy rằng là cái nhịp điệu của bài hát nó tăng nhanh dần lên, đúng không ạ? Và trẻ sẽ làm theo cái nhịp nhanh dần như thế. Và chúng ta sau khi hát xong cái bài này thì mình hy vọng rằng là trẻ sẽ cảm thấy mệt hơn một chút để trẻ có thể ngồi bình tĩnh lại và lắng nghe câu chuyện của mình. Yeah. So if you make them really tired, they will sit with you. A little bit of their energy is lost, so they are able to cooperate with you. Thì thông qua những cái bài hát khởi động này, mình làm cho trẻ xả năng lượng một chút xíu, hơi mệt một chút xíu, rồi trẻ từ đó sau đó có thể ngồi xuống để mà bắt đầu có cái sự chú ý vào câu chuyện của mình ha. Yes, and not just that we are tired, we also love it. It does a lot of good for our bonding. Songs and dance create bonding in children and adults. Và không chỉ là thông qua những cái nhịp điệu vận động này, vận động theo âm nhạc này, mình cho trẻ xả năng lượng một chút xíu để trẻ hơi mệt một chút xíu. Nhưng mà đây cũng là một cái cách để mình tạo ra cái sự gắn kết giữa người lớn và trẻ cùng với nhau thông qua những cái bài hát, đúng không ạ? Bài hát là một cái cách cũng rất là hay để mà chúng ta tạo ra sự gắn kết cùng nhau. Yeah, and anything you can convert into a song. Like I will give you an example. In this hungry caterpillar, we can
We can become everything. Like, how do I tell a story in which I involve my children? Because if only I am telling the story, children will become bored and they will not listen to you. They will keep running here and there. They will start talking and they will start disturbing your class. So, how to get children involved in your story? Thật ra trên thực tế là chúng ta có thể biến rất là nhiều thứ để mà làm cho nó trở thành những cái bài hát, và chúng ta cần có những cái cách khác nhau để mà làm sao khi mà chúng ta kể một cái câu chuyện, chúng ta có thể tạo ra những cái cơ hội, những cái điều kiện để mà trẻ cùng tham gia vào cái câu chuyện cùng chúng ta. Còn nếu như chúng ta chỉ kể một cái câu chuyện một chiều, nghĩa là chúng ta chỉ kể thôi và trẻ cứ phải ngồi ở đó nghe, thì chúng ta sẽ thấy là ở một cái khoảnh khắc nào đó trẻ không thể làm được cái việc đó, đúng không? Trẻ rồi cũng sẽ chạy loanh quanh rồi làm việc này việc kia, và nó sẽ tạo ra cái sự xáo trộn trong cái mạch truyện của mình. So, in the light of the moon, a little egg lay on a leaf. Can we all become an egg now? We are all an egg. Can you become an egg? Come on now, all of you become an egg with me. Mọi người, bây giờ mình quay lại cái câu chuyện chú sau Hấu ăn ha. Dưới ánh trăng có một quả trứng nhỏ nằm gọn trên một chiếc lá. Bây giờ tất cả chúng ta có thể làm trở thành quả trứng được không ạ? Tất cả các bạn ơi, chúng ta làm thành quả trứng đi nè, chúng ta biến thành quả trứng đi. A tiny egg lay on a leaf. And one Sunday morning, okay, there is this, the warm, okay, one Sunday morning, the warm sun came. Can you show the warm? Can we all become the warm sun? Can we all become the warm sun? How does the sun come out? Yes, like that. And when the sun came out, the egg went pop. The egg went pop. And you get them to tell with you. The egg went pop. And out came a tiny caterpillar. Yeah. And he was very hungry. How do you show hungry? Vào một buổi sáng chủ nhật, khi ánh nắng ấm áp xuất hiện, ông mặt trời lên nè, ông mặt trời bắt đầu tỏa nắng thật là ấm áp. Chúng ta có thể trở thành, bây giờ chúng ta trở thành ông mặt trời được không các con? Ông mặt trời tỏa nắng như thế nào? Đúng rồi, ông mặt trời tỏa nắng, và rồi chuyện gì xảy ra tiếp theo? Tách cái quả trứng vỡ đôi. Quả trứng của chúng ta bắt đầu vỡ đôi rồi. Và bây giờ có một chú sâu nhỏ, một chú sâu thật là nhỏ chui ra. Và chú sâu rất là đói bụng. Nhưng mà mình đói bụng thì mình làm như thế nào? Mình đói bụng như thế nào hả các con? Xin lỗi mọi người, giờ mọi người chưa kìm cho mọi người chịu khó làm trẻ để Phụng giả bộ làm cô để kể chuyện cho nó sống động hơn. Yes. And you can make a small, if you're a teacher, you can make a small caterpillar with whatever. Like I have used some old paper and recycled it to make a caterpillar. So you can make a small prop. It's called a puppet. A small puppet you can make and use for a caterpillar. Thì khi mà chúng ta kể cái câu chuyện chú sâu háo ăn này, nếu các bạn là các anh chị là giáo viên, các anh chị có thể đầu tư một chút xíu bằng cách là bỏ công ra để làm một cái chú sâu để mà kể câu chuyện này. Thì ở đây tôi sử dụng những cái tờ giấy đã qua sử dụng rồi, và mình tái sử dụng nó và mình làm thành một cái con rối giấy, một cái con sâu giấy nhỏ nhỏ như thế này, để mình sử dụng như là một cái để mà mình kể câu chuyện của mình một cách thú vị hơn. And then you can say the caterpillar looked around for food. Can we all look around for food? He was looking around for food. Okay, so you get them to do actions. He looked for food, and finally he saw an apple. There is an apple. Have you all eaten an apple before? How do you eat an apple? You first wash the apple. Yes, can we all wash the apple? Wash the apple.
wash, wash the apple, wash the apple, wash, wash the apple. And then what do? We cut the apple. Cut the apple, cut the apple. Can we all cut the apple? Cut the apple, cut the apple. And then how do we eat an apple? We bite the apple, bite the apple, bite the apple, bite the apple. And then how does the apple feel in your mouth? Crunch, crunch, go crunch, crunch, crunch. Can we all go crunch, crunch, crunch? Yes. So when you're telling the story, you can bring so many elements. Yeah, it's not just a story. It's not just a story. You bring your own imagination and you're teaching children how to eat an apple. Wash, cut. They're learning new words. They're learning new words. Cut the apple, bite the apple, and the sound of the apple. So you're using many senses and words, and all that will hold a child's attention. Pooja, don't forget me. No, I'm not. I'm sure you will be able to say all this. If you need, yeah. Yeah, no, I'm okay. Và bây giờ chú sâu của chúng ta đói quá và bắt đầu đi tìm kiếm thức ăn. Chúng ta tìm thức ăn đi, các con tìm thức ăn đi. Chú sâu và chúng ta tìm thức ăn nha. Ở cái đằng kia có một quả táo. Chú sâu tìm thấy một quả táo kia. Các con có bao giờ ăn táo chưa? Chúng ta ăn táo như thế nào nhỉ? Đầu tiên là chúng ta làm gì? Chúng ta rửa táo. Thì hồi nãy cũng không thể mô phỏng được cái cách mà cô hát. Cô bắt đầu hát một cái bài hát nhỏ nhỏ mà cái việc rửa táo ha. Rửa táo. Rửa xong mình làm gì? Cắt táo. Chúng ta cắt táo. Và rồi chúng ta làm gì nữa? Chúng ta cắn một miếng táo. Khi mà chúng ta cắn miếng táo vô miệng thì nó có âm thanh gì? Rộp. Các con hãy làm cái âm thanh đó đi. Thì các bạn thấy khi mà chúng ta kể một cái câu chuyện, chúng ta hãy sử dụng cái sự sáng tạo của chính bản thân mình, và chúng ta đang khơi gợi cái sự tưởng tượng của trẻ, đúng không ạ? Và thông qua đó trẻ cũng học được rất là nhiều những cái từ vựng mới mà chúng ta đang mang vào cái câu chuyện đó. Và như các bạn thấy, khi mà chúng ta kể một cái câu chuyện như vậy, chúng ta đang ngoại trừ cái việc tưởng tượng thì chúng ta đang cũng sử dụng rất là nhiều cho trẻ liên hệ với rất là nhiều những cái giác quan, đúng không ạ? Những cái giác quan khác nhau mà trẻ có thể hình dung ra thông qua sử dụng những cái giác quan đó, thông qua cái câu chuyện và cái cách kể chuyện của mình. Yes. Yeah. So on Tuesday, the caterpillar, you can make tiny, like I have just made. You can draw, if you're a good artist, you can just draw 2 pairs, cut them and paste them on a drinking straw. And you can make tiny puppets for yourself, for your children. On Tuesday, the caterpillar ate 2 pears. And you can repeat the song if you want to hold their attention. And how do you eat the pear? Wash the pear, wash the pear, cut the pear, cut the pear, bite the pear, bite the pear, eat the pear, eat the pear. And how does it feel in your mouth? Crunch, crunch, crunch. And you get them to do all of it with you, because children love repetitions. Và thứ ba chú sâu là ăn xuyên qua 2 quả lê. Thì lúc này mình có thể làm gì mọi người? Mình có thể cắt ra cái hình của 2 cái quả lê. Còn nếu ai mà là họa sĩ rất là khéo tay, mọi người có thể vẽ hình ra và mọi người cắt ra làm thành những cái, mọi người gắn một cái cây vào, mọi người sử dụng nó để mọi người kể chuyện giống như vậy. Và rồi lúc này nếu như chúng ta muốn giữ được cái sự chú ý của trẻ thì chúng ta lại có thể hát cái bài hát giống như hồi nãy chúng ta sử dụng với quả táo, đúng không ạ?
chúng ta rửa lê, chúng ta cắt lê, chúng ta cắn lê, chúng ta ăn lê, và rồi chúng ta tạo ra cái tiếng gì trong miệng của chúng ta? Rộp. Giống như vậy thì chúng ta vẫn có thể lặp lại cái bài hát nhỏ nhỏ này cùng với trẻ, bởi vì trẻ rất là thích cái sự lặp đi lặp lại. Chúng ta hãy nhớ điều đó. Yes. And on Wednesday, now after eating the apple and the pear, the caterpillar was still hungry and he kept looking for food. So you can do the looking action every now and then. He still kept looking for food everywhere. And on Wednesday, he ate through three plums. And he was still hungry. And how do you eat the plum? And you repeat the song. On Thursday, he ate through 4 strawberries. And he was still hungry. And he kept looking for food. Sau khi ăn 1 quả táo và 2 quả lê rồi, chú sâu của chúng ta vẫn còn rất là đói bụng. Cho nên chú sâu bắt đầu đi tìm đồ ăn tiếp. Thì lúc này các bạn sẽ làm gì ạ? Chúng ta sẽ bắt đầu cùng với trẻ làm cái hoạt động là tìm đồ ăn, đúng không ạ? Giống như hồi nãy cô làm, chúng ta lặp lại cái hoạt động đó. Và rồi chú sâu tìm thấy 3 quả mận, chúng ta lại cắt những cái mảnh giấy ra, chúng ta có thể làm 3 quả mận. Chúng ta đưa ra, chú sâu ăn xong 3 quả mận rồi chúng sâu vẫn thấy trời ơi sao mà đói quá. Các con có bao giờ ăn mận chưa? Chúng ta ăn mận như thế nào? Và nếu các bạn muốn, các bạn có thể lặp lại cái bài hát các bài hát ăn hồi nãy, đúng không ạ? Và tiếp sau đó là chú sâu lại ăn vào thứ 5 thì chú sâu lại ăn 4 quả dâu tây. Yes, I stop at the strawberry. And on Friday, he ate through 5 oranges. And how do you eat an orange? How do we eat an orange? Wash the orange. Wash the orange. And do you cut it? Yeah. No, you peel it. Peel it. What do? You peel it. Can we all peel it? Come on, peel it with me. Peel the orange. Peel the orange. Peel the orange. Peel the orange. Eat the orange. Eat the orange. And how does the orange sound in your mouth? Does it go crunch, crunch, crunch? No. No, it goes squish, squish, squish. Yeah. When you eat an orange, it goes squish, squish, squish. Come on, we will all eat squish, squish, squish. Okay? So you can also tell them how different fruits taste in the mouth. You're introducing them feelings of eating different fruits. Chú sâu đói bụng, vẫn còn đói bụng, nên chú sâu lại tiếp tục tìm đồ ăn. Mình tìm đồ ăn đi. Và chú sâu vào ngày thứ 6 thì chú sâu tìm thấy 5 quả cam. Chú sâu ăn 5 cái quả cam đó. Chúng ta ăn cam như thế nào? Mình ăn cam như thế nào? Mình rửa. Rồi mình làm gì nữa? Mình có cắt quả cam không? Không, chúng ta sẽ lột cái vỏ của cái quả cam ra. Chúng ta bóc vỏ của quả cam ra. Chúng ta hãy bóc vỏ quả cam đi nào. Rồi chúng ta làm gì? Chúng ta ăn. Quả cam ở trong miệng của chúng ta có cảm nhận ra như thế nào? Nó có rột nữa không? Không. Nó sẽ, trời, cái chữ đó không biết dịch sao. Hồi nãy cô dùng cái chữ tiếng Anh là squish. Cũng biết cái dùng chữ tiếng Việt mình ăn cam mình sẽ làm ra cái âm thanh gì mọi người? Chẹp tạm thời vậy đi nha. Thì thông qua cái cách như vậy chúng ta cũng có thể cho trẻ thấy được rằng cái cách mà chúng ta ăn những cái loại trái cây khác nhau, chúng ta sẽ có những cái cách khác nhau như thế nào, đúng không? On Saturday, the hungry caterpillar was still hungry and he was looking everywhere for food. And that day he ate. Here the author has given chocolate cake, ice cream cone, pickle, Swiss cheese and all.
But you can ask the children what junk food they would like to eat. If they were a hungry caterpillar, what would you like to eat? What would you like to eat? What would you like to eat? And you all become a caterpillars now. And each one of you tell me what you would like to eat. And the children will start telling you names of their favorite food. Và đến ngày thứ 7, chú sâu của chúng ta vẫn còn đói bụng nên lại bò đi tìm đồ ăn, tìm đồ ăn. Và ở trong cuốn sách này mọi người, thì tác giả đã đưa ra một số những cái ví dụ hình ảnh của những cái thức ăn không đàng hoàng á. Ví dụ như ở đây mình có gì ạ? Mình có bánh sô cô la, kem ốc quế, rồi các loại kẹo. Nhưng mà khi chúng ta kể cái câu chuyện này thì lúc này đến cái đoạn này thì mình có thể làm gì đây? Mình có thể nói với trẻ rằng là các con bây giờ nếu như các con là cái chú sâu đang đói bụng này nè, thì các con sẽ muốn ăn cái gì nào thì chúng ta sẽ cho trẻ cái cơ hội từng trẻ một để trẻ nói cho chúng ta biết rằng trẻ sẽ muốn ăn cái món gì ha. Mình không có cần phải theo y chang trong cái cuốn sách như vậy, mà mình sẽ cho trẻ cái cơ hội lúc này để tham gia vào cái câu chuyện của mình. Yes. So when they start sharing, they are involved in your story. Because as a storyteller, what I have learned in all these years is if I keep telling the story, children will become bored and children will lose connection with you. They will start looking here, they will start looking there, they will lie down, they will go off somewhere else. So to hold children with you, you need to involve them, keep interacting with them. You should not lose connection with your children. Khi mình kể chuyện như tôi nói với các bạn là chúng ta phải tìm cách để cho trẻ cùng tương tác, tham gia vào trong cái câu chuyện của chúng ta. Với rất nhiều năm kinh nghiệm kể chuyện của tôi thì tôi thật sự nhận thấy rằng là nếu như chúng ta chỉ kể một cái câu chuyện từ đầu đến cuối, mình kể và trẻ nghe, thì không lâu thì mình sẽ thấy là trẻ sẽ bị mất cái kết nối và cái sự chú ý vào cái câu chuyện của mình. Trẻ sẽ bắt đầu làm gì ạ? Ngó đây ngó kia, nằm ra sàn rồi làm cái này làm cái nọ, đi ra chỗ khác, đúng không ạ? Trẻ sẽ không còn được sự chú ý và cái sự kết nối đó. Nên chúng ta hãy tìm cách cho trẻ tham gia vào cùng trong cái câu chuyện của mình. So when you keep asking them questions, they are involved with you. And when you keep doing these tiny actions with them, they are involved with you. And you do little movements with them, they will all be involved with you. And they are doing something along with you, and you are still telling the story. You're still telling the story. Thì cái cách như hồi nãy giờ chúng ta làm để mà chúng ta duy trì cái sự kết nối và cái sự chú ý của trẻ trong cái câu chuyện của mình, như các bạn thấy là chúng ta sử dụng những cái hành động và những cái chuyển động mà chúng ta có thể tạo ra mà để trẻ có thể cùng làm với mình, đúng không ạ? Thì thông qua những cái hành động, những cái chuyển động như vậy, đó là cái cách để mà chúng ta tạo ra cái sự tham gia của trẻ trong cái câu chuyện của mình. We all like to eat junk food, no? But what happens after we eat a lot of junk food? Do you feel good in the tummy? They say, no. I know, the caterpillar tummy got hurt. And how do you show hurt in the tummy? Can we all show hurt in the tummy? Ooh, and they will roll on the floor. They will do all that you allow. Come on, we are all hurt in the tummy. And get them to do action like the hungry caterpillar is very, very, very troubled. And the next day morning, the caterpillar woke up. It was a Sunday. And he said, today I'm not going to eat any junk food. Only one leaf. And how did the caterpillar eat the leaf? How? Can you make some sounds? Let me translate. Can you make some sounds? Yeah, and they will tell you. Crunch, crunch, crunch.
Crunch, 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 crunch. And how did the caterpillar chew? Chomp, chomp, chomp. Can we all go chomp, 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 chomp? Okay. And Yeah, let me translate that part. Mình ăn nhiều đồ ăn vặt quá thì mình sẽ cảm thấy như thế nào các con? Mình ăn nhiều bánh, mình ăn nhiều kẹo, mình ăn nhiều kem quá thì mình sẽ cảm thấy như thế nào? Cái bụng mình thấy như thế nào? Đúng rồi, mình có thể cảm thấy rất là đau bụng. Khi mình đau bụng thì mình làm gì? Mình đau bụng như thế nào hả các con? Đau bụng quá, trời ơi, đau bụng, đau cái bụng mình đau quá. Rồi lúc này các bạn có thể thấy, mời trẻ làm cùng với mình về cái việc thể hiện ra cái sự đau bụng đó. Mình có thể thấy là trẻ có thể bò lăn bò càng ra dưới đất và rất là đau bụng, đúng không ạ? Rồi tiếp theo mình sẽ nói mình thích ăn đồ ăn vặt lắm, nhưng mà mình ăn đồ ăn nhiều bánh, nhiều kẹo, nhiều đồ ăn vặt quá, mình sẽ cảm thấy rất là đau bụng. Cho nên đến ngày hôm sau và chú Sâu cũng đau bụng. Chú Sâu cũng đau bụng nhiều như vậy, và cho đến ngày hôm sau, cái ngày Chủ nhật tiếp theo, thì chú Sâu quyết định là không ăn đồ ăn vặt nữa, mà hôm nay chỉ ăn một chiếc lá mà thôi. Và chú Sâu bắt đầu ăn lá. Chú Sâu ăn lá như thế nào? Rột, rột, rột. Chú Sâu ăn lá và chú Sâu nhai cái lá như thế nào? Xong hồi nãy mọi người thấy cô làm cái âm thanh nhai lá đó mà chop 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 đó, thì mình sẽ làm như vậy để mà trẻ làm theo. Yes. yeah. And after he ate chomp, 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 he felt much better. And he wasn't hungry anymore. And he wasn't little anymore. Now he was a big fat caterpillar. Can we all become a big fat caterpillar? Can we all become? Can we all become? And they will all become with you. Okay. Yeah. Sau khi chú Sâu ăn lá chop xong thì chú Sâu cảm thấy no rồi. Và bây giờ chú Sâu không còn là một chú sâu đói và nhỏ nữa. Chú Sâu trở thành một con sâu rất là to béo, đúng không ạ? Chú Sâu to béo. Tất cả chúng ta bây giờ trở thành chú Sâu to béo rồi. Và chúng ta hãy làm cái hình ảnh của chú Sâu to béo và để trẻ làm theo ha. Correct. So when you are involving children, you can also show, we can do associated. Suppose you have time and you want to do more actions with them, you can say, okay, now can we become a balloon? How do you become a balloon? When somebody takes you up and blows air into you, and you become a balloon. Then all of a sudden, somebody releases the air out of the balloon. What happens to the balloon? It goes down. Become a balloon. Why we are doing all these is children attention span is very less, and they get distracted very easily. They start looking here and there very easily. So keep bringing them back. Keep bringing children back into your story, and you can do all the silly things with them and they will love it. They love silly. Say balloon, become a balloon. They will all become a balloon. Now come on, somebody released the air out of the balloon. What happens? Yeah. Và nếu như các bạn có thêm thời gian ha, thì chúng ta có thể làm thêm một cái hành động nữa với trẻ ở cái đoạn này. Mình nói rằng ôi chú Sâu bây giờ to béo như một cái bong bóng, đúng không ạ? Bây giờ chúng ta có thể trở thành một cái bong bóng không? Giờ mình tưởng tượng ha, có ai đó đang thổi hơi vào mình là cái bong bóng, thổi vào mình trở thành một cái bong bóng thiết là to, bong bóng to quá. Và bây giờ làm sao nữa? Có ai nữa xì cái hơi bong bóng ra. Khi mà xì cái hơi nó ra thì chúng ta sẽ làm gì? Thì đó, đây là những cái hành động mà chúng ta có thể làm với trẻ, bởi vì chúng ta biết là trẻ có thể dễ bị phân tâm bởi những cái điều ở xung quanh trẻ, đúng không ạ? Cho nên khi chúng ta làm tất cả những cái điều này, đây là cái cách để mà chúng ta có thể giữ trẻ
ở với cái câu chuyện của mình để trẻ cùng tham gia, chú ý tiếp tục với cái câu chuyện mà mình đang kể cho trẻ nghe. And after that, the little caterpillar built a house around himself called a cocoon, and he stayed inside the cocoon. Can we all stay inside the cocoon? And stay there for a while? He stayed there for 2 weeks. Can you all stay for 2 minutes? He stayed for 2 weeks. 2 weeks is very long. Now come on, all of you stay with me for 2 minutes. And they'll keep looking like that. They'll keep looking like this. Hey, no looking. Hey, no looking. Yes, we are all caterpillars in a cocoon. We are waiting. We are waiting. We are waiting. Và chú sâu của chúng ta bây giờ đang xây một cái nhà cho mình. Cái nhà này mình gọi là cái kén. Và chú sâu chui vào cái kén và ở trong đó. Chú sâu ở trong đó 2 tuần. Bây giờ tất cả chúng ta hãy làm kén đi. Rồi mình chui vào trong kén, mình ở trong cái kén của mình. Chú sâu ở đó 2 tuần lận đó. Bây giờ mình ở trong kén của mình, nhưng mình ở 2 phút thôi. Các con chui vào kén đi. Bây giờ mình ở trong kén mình ở 2 phút thôi nha. 2 phút thôi. Và lúc này trẻ sẽ làm sao chui vào trong kén của mình, và mình sẽ thấy là trẻ bắt đầu hí mắt ra, nhìn đây nhìn kia, thì mình sẽ nói trẻ không nhìn nha, không nhìn. Mình đang là chú sâu, mình chỉ ở trong kén của mình thôi. Nãy cái phút sau là gì nữa mất tiêu ta. What did you say that what did you say after okay no looking and we are in the cocoon and what's next? Then you have to stay like that for some time. And what happens when you are like, we all become a caterpillar in a cocoon and we are waiting. Yeah, I remember. Không có nhìn nha, không có nhìn. Bây giờ mình là những con sâu, mình ở yên trong cái kén của mình. Mình ở yên trong cái kén của mình và mình cứ chờ đợi và chờ đợi. And one fine day, the caterpillar made a tiny hole. Yeah, there. And he opened up the cocoon. And you know who came out? Now he was not a caterpillar anymore. He was a beautiful butterfly. Can we all make a butterfly with our hands? Can we make butterfly with our fingers? Come on. The caterpillar was a butterfly. Và một ngày nọ, chú sâu đục một cái lỗ trong cái kén của mình. Và từ từ có một cái gì đó từ trong kén chui ra. Cái gì chui ra khỏi kén đấy? Không còn là một chú sâu nữa. Chú sâu không còn là chú sâu nữa. Rồi bây giờ chú sâu đã trở thành một chú bướm xinh đẹp rồi. Và từ trong kén bay ra một cái chú bướm xinh đẹp. Bây giờ tất cả các con hãy làm con bướm đi. Mình hãy sử dụng cái đôi bàn tay của mình để mình trở thành, mình làm con bướm đi. Chú sâu của chúng ta đã trở thành một chú bướm xinh đẹp. Yes. So that's the difference between reading a story and telling a story. Và vậy thì mọi người có thể hình dung được cái sự khác nhau giữa cái việc đọc một câu chuyện và kể một câu chuyện rồi, đúng không ạ? There's one question related to what you just said. There's a person asked for reading a story. What are the steps that we do when we read a story? Like when you read the story, you are just reading as the author has written. Like you read the title of the story, and as people rightly said, you have to tell the name of the author and read the story as the lines are. Yeah. Whereas when you tell a story, you can say that I am going to tell you the story of The Hungry Caterpillar by Eric Carr, but I don't have to tell the same lines. I have the freedom
freedom to tell it the way I want. Thì khi mà mình đọc một cái câu chuyện cho trẻ nghe thì giống như hồi nãy mình có đọc, mình đọc từ đầu đến cuối, từng trang một, từng dòng một. Mình nói về, mình đọc cái tên tác giả trước ha, rồi mình đọc y chang trong cái quyển sách của chuyện đó viết cái gì thì mình đọc y chang như vậy. Còn khi mình kể một cái câu chuyện, thì đây là cái cách mà mình chọn, là mình sẽ có cái sự tự do trong cái việc kể lại cái câu chuyện này theo cái cách của mình, đúng không ạ? Mình không có đọc theo đúng y chang từng dòng từng chữ như cái cách được viết trong cái quyển truyện đó, và đó là cái sự khác nhau giữa đọc truyện và kể chuyện. Thank you, Phùng. So that is how whenever you tell stories, you have to involve children. Look for rhymes, look for small songs, look for movements, and look for questions in which you are asking for answers from children. That way, the story becomes two-way process. Two-way. Vậy thì khi mình kể một cái câu chuyện cho trẻ nghe thì trong cái quá trình kể chuyện đó mình cần phải chuẩn bị những cái gì? Trước đó mình cần phải tìm kiếm những cái bài giống như những cái bài đồng dao có vần có điệu mà có liên quan, mà mình có thể sử dụng để mình kể trong cái quá trình mình kể chuyện, đúng không ạ? Mình có thể chuẩn bị những cái bài hát nhỏ nhỏ mà mình có thể sử dụng trong cái câu chuyện đó. Mình chuẩn bị những cái câu hỏi mà mình sẽ hỏi trẻ và mình muốn trẻ trả lời trong cái câu chuyện mà mình kể cho trẻ. Thì khi mình làm như vậy, khi mình kể chuyện theo cái cách như vậy thì cái việc kể chuyện nó sẽ là một cái quá trình tương tác hai chiều giữa mình và trẻ ha. So that was a story demonstration, and I would like to quickly share, why it is important. If you're a teacher or a parent or an adult who wants to tell a story to a child, why is it important for the child? I want to share the importance of storytelling for children. Bây giờ mình sẽ đi tiếp để mình chia sẻ với nhau về một cái điểm quan trọng tiếp theo. Hồi nãy mình đã nói về cái tầm quan trọng của cái việc kể chuyện từ cái góc nhìn người lớn của mình ha. Vậy thì đối với một đứa trẻ, cái việc kể chuyện nó có ý nghĩa như thế nào? Tại sao nó quan trọng đối với đứa trẻ của mình đây? Storytelling, it will build imagination in a child's head. When I'm showing a picture from the TV will tell you what the animal looks like. Suppose there is, if I say cat, a cat looks different in my head, a cat looks different in your head. So when you're telling a story, the child imagines a cat in his or her head. Với một đứa trẻ, khi mà chúng ta kể câu chuyện cho trẻ nghe thì trẻ được cái gì? Ví dụ như nếu như mình xem tivi và mình thấy một con mèo, thì đó là cái cách mà cái con mèo nó được thể hiện ra cho mình thấy, đúng không ạ? Con mèo nó là như vậy. Còn khi mình kể cho trẻ nghe một câu chuyện về một con mèo, và khi mình nói con mèo thì trong cái trí tưởng tượng của mỗi một đứa trẻ, con mèo nó sẽ hình dung ra theo một cái cách khác nhau trong cái trí tưởng tượng, trong tâm trí của một đứa trẻ, đúng không ạ? Và bằng cái cách như vậy, chúng ta đang không có gán ghép một cái hình ảnh mặc định nào đó vào cho trẻ, mà chúng ta có thể khơi gợi cái trí tưởng tượng của trẻ thông qua cái câu chuyện. And when you tell a story, the child is very curious to know what happens in the end. There is a lot of curiosity in the story. Và cái thứ hai đó là mình thấy mình đang kích thích cái sự tò mò, cái sự hiếu kỳ của trẻ. Bởi vì khi mà câu chuyện được kể thì mình sẽ thấy trẻ rất là muốn biết là kết cục của cái câu chuyện đó nó như thế nào. And children learn to communicate, like how we just saw in the demonstration, that I am teaching them new words and I am asking them questions.
What do you like to eat? What do you like to eat? And this way, you're getting the children to talk to you. So, children who are generally shy will slowly open up when you start telling stories to them. Và cái lợi ích thứ hai trẻ nhận được thông qua những câu chuyện là gì ạ? Thông qua cái việc kể chuyện, được kể chuyện đó là gì? Đó là trẻ học được cái cách giao tiếp. Giao tiếp ở đây như chúng ta thấy, thông qua những cái câu chuyện chúng ta có thể làm tăng thêm cái vốn từ cho trẻ. Chúng ta giới thiệu cho trẻ những cái từ mới, đúng không ạ? Hoặc là chúng ta hỏi, chúng ta đặt ra những cái câu hỏi cho trẻ và trẻ sẽ trả lời những cái câu hỏi của chúng ta. Trẻ học cách bày tỏ cái suy nghĩ của mình thông qua cái việc đó. Với những trẻ mà hơi e dè thì mình sẽ thấy rằng là thông qua cái cách này từ từ trẻ sẽ cởi mở hơn. Trẻ sẽ cởi mở hơn trong cái việc chia sẻ, bày tỏ bản thân mình với người khác. And storytelling helps us to embrace the world. You will learn to connect with other people and their cultures. Like today, you see, I am from India and I have dressed very differently. You're seeing me wear things which are very different. You're seeing me wear a bindi on my forehead, and you keep observing that different people in the world look different, and that we need to respect the differences. Thông qua những cái câu chuyện thì trẻ cũng sẽ học cái cách để mà đón nhận cả thế giới. Trẻ sẽ được tiếp cận với những cái nét văn hóa khác nhau, những nền văn hóa khác nhau của những đất nước dân tộc khác nhau. Giống như hôm nay khi mà các bạn nghe tôi kể chuyện, các bạn quan sát tôi, các bạn được gặp gỡ tôi, các bạn thấy là tôi mặc một cái trang phục nó khác lạ so với những cái trang phục mà các bạn đã quen biết. Rồi trên trán của tôi thì có một cái bindi, đúng không ạ? Tôi có gắn một cái bindi. Thì đây là cái cách để mà chúng ta hoặc trẻ của chúng ta được tiếp cận với những cái nét văn hóa khác nhau ở trên thế giới, và trẻ học cách tôn trọng nó và chấp nhận nó, đón nhận tất cả những cái sự khác biệt này. And when they listen to your story, children become good listeners. They learn to take turns. Like, suppose the child is talking for a very long time, the child realizes that there are other children in the room and everyone has to share their views. So the child learns to listen to others also. Và khi mà trẻ được nghe kể chuyện, nó cũng sẽ giúp trẻ trở thành một người lắng nghe tốt hơn. Giả sử như có một trẻ mà rất là thích nói và nói rất là nhiều trong lớp hay là trong một cái nhóm với những cái bạn khác, thì thông qua cái quá trình này trẻ sẽ nhận ra được rằng là ở trong cái nhóm của mình cũng có những người khác, và những người đó cũng cần có cái cơ hội để chia sẻ cái suy nghĩ của mình. Trẻ sẽ học cách chờ đợi thay phiên đến lượt của mình và lắng nghe cái sự chia sẻ của những người xung quanh. And storytelling is a very beautiful way of teaching new words to children, like slice, peel, crunch, squish. Okay, so many new words can be introduced to children. So storytelling leads to better vocabulary. They learn words very, very easily. Và kể chuyện là một cái cách rất là hay để mà chúng ta có thể giới thiệu những cái từ mới cho trẻ, một cái cách mà trẻ có thể học những cái từ mới một cách rất là nhẹ nhàng, tự nhiên và rất là thú vị. Giống như thông qua cái câu chuyện mà hồi nãy chúng ta kể, trẻ nghe, trẻ học được có thể trẻ học những cái từ mà trước đó trẻ chưa biết, đúng không ạ? Cắt, gọt, bóc, rồi rột, những cái từ như vậy chúng ta có thể giới thiệu cho trẻ thông qua những cái câu chuyện mà mình kể cho trẻ nghe. And when you involve everybody,
every child feels involved, every child feels important. Like, come, let's all do the clapping together. Let's all do the wiggle, the woggle together. And let's all do the shaking together. So, this way, you're involving all the children, because there are some children who will be very shy, and you're inviting them to be a part of the story. So involvement here, like involvement like from the children. From the children, I'm asking the child to participate. Okay. Thì một cái lợi ích nữa đó là thông qua những cái câu chuyện chúng ta sẽ có thể tạo cơ hội cho trẻ tham gia một cách chủ động, tích cực hơn với cái hoạt động mà chúng ta đang làm. Đặc biệt ví dụ như chúng ta thông qua những cái thậm chí là với cái bài hát khởi động đầu tiên thôi, đúng không, mà mình có thể nói trẻ bây giờ chúng ta, hay là thông qua câu chuyện của mình có thể nói bây giờ chúng ta hãy vỗ tay cùng nhau đi, chúng ta hãy lắc lư cùng nhau đi, chúng ta hãy nhún nhảy cùng nhau đi. Thì đây là một cái cách để mà tất cả các trẻ cùng nhau tham gia vào một cái hoạt động nào đó. Thì với những trẻ nào mà hơi e dè một tí thì đây là một cái cách để mà trẻ có thể cùng những bạn khác cùng nhau tham gia vào những cái hoạt động chung rất là thú vị. And we can improve their creative thinking by asking them questions. Like, you can tell the story halfway, you can say half a story, and then you can ask the children, what do you think will happen next? How do you think the person in the story, the hero in the story, how is the hero going to solve the problem? What do you think? What do you think? And you ask every child for his or her opinion about how they would like to solve the problem. Những cái lợi ích tiếp theo đó là thông qua cái việc kể chuyện, cái cách mà chúng ta kể chuyện, chúng ta có thể giúp cho trẻ có những cái tư duy sáng tạo và khả năng giải quyết vấn đề. Ví dụ khi mà chúng ta kể chuyện, chúng ta có thể đặt những cái câu hỏi để mà trẻ phải suy nghĩ về nó. Ví dụ như khi mà chúng ta kể nửa câu chuyện thôi thì chúng ta sẽ bắt đầu hỏi trẻ rằng con nghĩ là cái điều gì nó sẽ xảy ra tiếp theo đây, tiếp theo nó sẽ như thế nào đây. Hoặc nếu trong câu chuyện của mình có một cái nhân vật chính, một anh hùng nào đó, thì mình có thể hỏi rằng là con nghĩ rằng là cái người này sẽ giải quyết cái vấn đề này như thế nào đây. Thì đây là cái cơ hội để mà chúng ta kích thích cái khả năng tư duy của trẻ và cái tư duy của trẻ trong cái việc sáng tạo và giải quyết vấn đề. And when you have finished telling the story, we can also play a game. We can play many games, and you can also do a small drama or a role play. You can say, we will all become different things now. What do you like to be? Then the child will say, I'll become the caterpillar. Then you say, somebody has to become the apple. Then one child becomes the apple. Then the other child becomes the plum. The other child becomes the strawberry. Like this, every child picks up roles and they say, let's do a drama together. Then the child who's the caterpillar will go around the child who's become the apple, go chomp, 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 chomp. And then he goes around the plum and say chomp, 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 chomp. Like that, we can have a follow-up activity where whatever we have said, you can see them do it in action. That's so cute and interesting. Và sau khi mà chúng ta kể xong cái câu chuyện của mình đó, mình chưa dừng ở đó đâu, mà mình có thể làm gì nữa? Mình có thể cho trẻ tạo ra những cái trò chơi mà trẻ có thể đóng vai. Ví dụ như trong cái câu chuyện hôm sau mình kể xong, mình có thể hỏi rằng là
Mình có thể nói trẻ là bây giờ chúng ta sẽ chơi một cái trò chơi cùng nhau nha. Bây giờ chúng ta sẽ trở thành một cái gì đó ở trong cái câu chuyện này. Thì mình sẽ hỏi từng trẻ xem là trẻ muốn trở thành cái gì. Để có trẻ muốn trở thành con sâu, trẻ muốn trở thành trái táo, trẻ muốn trở thành quả lê, trẻ muốn trở thành trái dâu, vân vân. Thì và rồi mình cho trẻ bắt đầu đóng vai, giống như dựng nên một cái vở kịch nhỏ nhỏ. Thì trẻ làm con sâu sẽ làm gì ạ? Sẽ đi xung quanh cái trẻ mà đang đóng vai làm cái quả táo, xong rồi làm gì ạ? Ăn cái quả táo đó, trong rồi đi qua cái trẻ làm cái quả lê. Thì cứ như vậy chúng ta thấy trẻ có thể chơi và biểu đạt lại cái câu chuyện theo cái cách riêng của mình. Yes, I think that with that I come to the end of today's introductory course. I have given you an idea of what storytelling is in a nutshell. It's a small idea of what storytelling is, but there is a lot more to learn. If you're interested, please do let us know. We would be happy to share my experiences of storytelling with you and how you can use storytelling as a very effective tool to help bonding between children and parents and adults and teachers. Thank you all for listening. Thì trong cái giới hạn về thời gian của chúng ta ngày hôm nay, với vỏn vẹn 2 giờ đồng hồ, thì tôi chỉ có thể chia sẻ với các bạn những cái phần gọi là giới thiệu sơ khởi ngắn gọn nhất về cái việc kể chuyện và những cái ý nghĩa của việc kể chuyện, những lợi ích của việc kể chuyện đối với trẻ. Và cảm ơn các bạn đã dành thời gian để mà chúng ta có thể nghe chia sẻ cùng với nhau. Nếu như các bạn có những cái sự quan tâm sâu sắc hơn thì các bạn có thể nói cho chúng tôi biết để mà chúng ta có thể tổ chức những cái buổi hội thảo hoặc là đào tạo để mà chúng ta có thể đi sâu hơn vào cái việc kể chuyện. Bởi vì hôm nay chúng ta chỉ nói về một phần rất là tổng quát sơ khởi của cái việc kể chuyện mà thôi, còn rất là nhiều những cái kiến thức và những cái kỹ năng khác, những cái kỹ năng khác mà chúng ta có thể cùng nhau tìm hiểu. Và tôi sẽ rất sẵn lòng để mà chia sẻ những cái trải nghiệm của tôi về cái việc kể chuyện như là một cái cách mà các bạn có thể tạo ra cái sự gắn kết giữa người lớn với trẻ, giữa cha mẹ với trẻ, giữa những người làm giáo viên với trẻ. Thank you, Phung, for your translation and your time. You're welcome, my pleasure. Cảm ơn mọi người nha, cảm ơn mọi người đã dành rất là nhiều nhiệt tâm cho cái buổi hội thảo của mình và để cái buổi hội thảo của mình có thể diễn ra một cách trôi chảy ạ. Cảm ơn mọi người rất nhiều và hẹn gặp lại mọi người trong một cái lần khác. Thank you, Pooja. Thank you for your generosity. Thank you so much. And you do get back to me in case you have any questions. We'll be happy to answer. Dạ. Nếu mọi người có những câu hỏi nào mà mọi người quá lăn tăn đi mà mọi người muốn hỏi cô thì mọi người hãy gửi cái câu hỏi đó về cho ban tổ chức về VMC ha, để VMC có thể kết nối với cô và trả lời cho mọi người ha. Cảm ơn mọi người nha. Chúc mọi người một buổi tối thứ Bảy ấm áp với gia đình và có một buổi ăn tối thật là ngon ạ. Thank you so much. I like that. I like it, Lynn. I don't know how to pronounce, but Lynn, thank you so much. Cảm ơn Linh đã chỉ cho làm cái biểu tượng hình trái tim cho cô rất là thích điều đó. Ok, cảm ơn mọi người ạ. Hẹn gặp lại mọi người nha. Tối nay hy vọng là mọi người sẽ có đủ động lực để mà kể cho trẻ nghe một câu chuyện nhỏ nhỏ nào đó, sử dụng những cái điều mà người ta nhận được từ cái sự chia sẻ của cô ngày hôm nay ạ. Bye bye. Bye. Thank you. And see you. Namaste. See you in the near future. Yes.
Bye bye. bye. Tạm biệt mọi người. Phương, can I log off? Yes, Pooja, you can log out. Thank you. Bye Bye-bye. bye. Take good care, all of you. Take good care. Thank you so much for all the love that you have sent to me on the chat. I'm really touched. I'm really touched. Thank you so much. Thank you, Pooja. Cô có gửi lời cảm ơn các bạn nha. Cảm ơn những cái lời chúc và những cái tình yêu thương mà các bạn gửi tới cô qua chat box. Cảm ơn mọi người. Okay, I'm logging off. Thank you. Bye bye. Take care. Bye bye. Bye bye. Recording stop.